Bùi Thị Xuân, tuyến phố thương mại sầm uất bậc nhất trung tâm quận Nhất. Từ đây chỉ 3 phút ra chợ Bến Thành, 5 phút đến Dinh Độc Lập, nhà thờ Đức Bà, phố đi bộ Nguyễn Huệ. Căn nhà tọa lạc tại số 110 Bùi Thị Xuân sở hữu diện tích khuôn đất 4m2 x 17,5m và diện tích công nhận là 71,7m². Xây dựng với kết cấu là 5 tầng kiên cố, tổng sàn sử dụng hơn 314m². Hiện đang có hợp đồng thuê là 70 triệu đồng mỗi tháng. Nhà đầu tư hoàn toàn yên tâm vừa khai thác vừa giữ tiền an toàn trong giai đoạn thị trường biến động. Pháp lý rõ ràng, sổ hồng chính chủ và sẵn sàng giao dịch. Và giá chào bán là 55 tỷ đồng. Đây là cơ hội hiếm hoi để sở hữu tài sản mặt tiền lỗ trung tâm với chi phí tối ưu. Một tài sản hội tụ 3 yếu tố: vị trí vàng giữa trung tâm, dòng tiền ổn định và giá trị tăng bền vững. Nếu anh chị nhà đầu tư nhận thấy phù hợp, hãy kết nối em ngay để nhận thêm thông tin chi tiết. Và em là Duy, bất động sản trung tâm Sài Gòn.